lúa mới về. Máy cắt lúa. Rồi, con trai bài Phát ơi. Ồ, máy cắt gặt hộp Kubota DC70. Từ nhà lấy nón đây con, nó đội ra đây đi cha đi đây, lấy nón chạy ra nha. Máy cắt lúa các bạn ơi, bò ra cắt lúa. Quá bờ quá nhỏ luôn, vừa bánh xách đi à. Ê, bước đây nè, đừng đi lại máy. Đi lên trên. Đang xở bờ, mới cắt bò xuống. Cắt. Đây là hai cha con nè. Hai cha con đi quay phim luôn. Cắt. Bụi không à Phát. Nhớ mắt lại con. Nhớ mắt lại. Núp khỏi sau lưng cha nè. Đúng rồi. Má chạy mạnh thì ghê trời. Quá trời luôn. Ghê thiệt. Lúng chạy dữ thiệt chứ.
này phơ lâu lắm rồi, cứng nhắc rồi, dễ gì lớn. Tại vì máy này nó mạnh nè, chạy mạnh lướt qua luôn à. Nó lún xuống lớp à, lớp dưới cứng nhắc à. Ồ rồi, xe cậu đất, xe cậu lúa, chuẩn bị xuống, cậu lúa. Quá dữ. Quá, đồng này động lắm, 30 cân. Cắt có 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Banh 30 cân. Mấy anh canh lúa xuống mò tôm luôn.